Chào mừng các bạn đến với kênh nơi khám phá thế giới động vật thật qua góc nhìn Brainrot. Dưới đáy đại dương, nơi ánh sáng mặt trời chưa từng chạm tới, ẩn chứa những sinh vật kỳ dị đến mức bạn sẽ phải hỏi: ủa, cái này có thật à? Hôm nay, chúng ta sẽ khám phá top 5 sinh vật biển kỳ bí, siêu thực và không thể tin là tồn tại. Đảm bảo vừa nghe tên thôi, đã thấy như bước ra từ phim viễn tưởng. Cho mình xin một like và đăng ký kênh để có thêm động lực hơn nữa. Nhớ xem đến cuối video, game trắc nghiệm, test thử coi bạn có phải là thiên tài ẩn mình không nhá. Cá quỷ lồng đèn, quái vật ánh sáng. Hình ảnh cá quỷ lồng đèn với đèn trên đầu sáng trong bóng tối. Sống ở độ sâu hơn 2.000m, nơi tối đen như mực. Cá quỷ lồng đèn Anglerfish có một chiêu dụ mồi cực ác, đèn led sinh học mọc ngay trên đầu. Nó vẫy cái đèn như đang mời gọi: lại đây, anh chỉ cho cái này hay lắm. Và khi con mồi lại gần, chộp một cái, chỉ có là xin vĩnh biệt luôn. Sống ở vùng biển sâu tăm tối, thường sâu hơn 200m, nhiều loài ở độ sâu 1.000 đến 3.000m. Ở độ sâu này, ánh sáng mặt trời hoàn toàn biến mất nên nó phải tự chế đèn của mình để sống sót. Vũ khí đặc biệt, cái đèn câu. Trên đầu cá quỷ lồng đèn có một cần câu sinh học gọi là Elysium. Đầu cần có một bóng đèn phát sáng SK chứa vi khuẩn cộng sinh phát quang sinh học bioluminescent. Ánh sáng này nháy nháy như đèn disco dưới đáy biển, thu hút những con mồi tò mò lại gần. Khi con mồi đến đủ gần, chộp, cá quỷ lồng đèn há cái miệng khổng lồ đầy răng sắc như kim và nuốt chửng. Khuôn mặt ác mộng, miệng rộng bất thường, có thể nuốt con mồi to gần bằng chính nó. Răng nhọn và cong về phía trong, đảm bảo đã vào là không ra. Thân thường màu đen hoặc nâu sẫm để hòa vào bóng tối. Chuyện tình ký sinh kỳ dị. Ở một số loài, con đực rất bé, chỉ bằng 1/10 con cái và vô dụng trong việc săn mồi. Khi tìm được con cái, nó sẽ cắn vào cơ thể con cái và dính chặt vào đó, hòa chung hệ máu, trở thành cục thịt ký sinh chỉ để sản xuất tinh trùng khi cần. Một con cái có thể mang nhiều chồng dính đầy người. Nếu so với con người thì đây là mối tình bám dính level vĩnh viễn đến chết không rời. Do sống ở độ sâu cực lớn, con người hiếm khi nhìn thấy cá quỷ lồng đèn sống. Nhiều giả thuyết cho rằng ánh sáng của nó không chỉ để dụ mồi mà còn để giao tiếp hoặc đánh lạc hướng kẻ săn mồi. Nổi tiếng nhờ cảnh xuất hiện trong phim Finding Nemo, nhưng ngoài đời thật đáng sợ hơn gấp 10 lần. Hay là bạch tuộc mimic, kẻ giả dạng hoàn hảo dưới đáy biển. Cũng giống những loài bạch tuộc bình thường khác, nó có 8 xúc tu linh hoạt, 500 triệu tế bào thần kinh, 9 bộ não, một bộ não trung tâm và 8 bộ não phụ nằm trong từng xúc tu, giúp nó phối hợp các chuyển động tinh vi và phản ứng cực nhanh. Bạch tuộc còn có 3 trái tim, 2 trái tim bơm máu đến màng để lấy oxy và một trái tim trung tâm bơm máu đi khắp cơ thể. Nhưng điều lạ lùng là khi nó bơi, trái tim chính ngừng đập để tiết kiệm năng lượng và máu của nó không đỏ như con người mà là màu xanh lam do chứa hemosiderin, một loại protein dựa trên đồng, giúp vận chuyển oxy hiệu quả hơn trong môi trường lạnh và thiếu khí của đại dương sâu thẳm. Và điều khiến loài bạch tuộc mimic đặc biệt hơn những loài khác đó là nó có thể thay đổi hình dạng, màu sắc và cả hành vi chỉ trong vài giây. Các nhà khoa học ghi nhận ít nhất 15 loài khác nhau mà bạch tuộc mimic có thể bắt chước, từ dáng bơi, màu da đến cả hành vi săn mồi. Nhưng làm sao nó làm được điều đó? Câu trả lời nằm trong làn da siêu linh hoạt của nó, với hàng triệu tế bào sắc tố gọi là chromatophores và những tế bào đặc biệt khác gọi là iridophores và leucophores. Các tế bào này có thể co giãn, thay đổi kích thước, phản chiếu ánh sáng khác nhau, tạo ra màu sắc rực rỡ hoặc ngụy trang hoàn toàn. Khi kẻ thù đến gần, bạch tuộc mimic không bỏ chạy, nó xoắn người có cơ, thòe xúc tu và chỉ trong chớp mắt, từ một sinh vật nhỏ bé, yếu ớt nó hóa thân thành một kẻ đáng sợ hơn, khiến đối phương hoảng sợ rút lui. Một con rắn biển cực độc, một con cá sư tử với vây xòe như lưỡi dao, hoặc thậm chí là một con cá đuối chết chóc. Chỉ cần vài giây và kẻ săn mồi phải lùi bước vì tưởng mình vừa chạm vào thứ còn nguy hiểm hơn chính nó. Một điều thật sự khó lý giải, không phải là nó giả dạng được mà là nó biết khi nào cần làm và làm thế nào cho đúng. Bạch tuộc mimic dường như nhận biết được đối thủ là ai, rồi chọn chính xác sinh vật phù hợp để giả dạng nhằm dọa kẻ đó bỏ chạy. Ví dụ, gặp cá mút đá, nó giả rắn biển; gặp cá tấn công từ dưới, nó hóa thân thành cá sư tử. Đó không phải phản xạ mà là tư duy chiến lược. Các nhà sinh vật học gọi đây là một trong những minh chứng rõ ràng nhất cho trí thông minh của động vật không xương sống. Bởi bạch tuộc có bộ não phi thường với hơn 500 triệu neuron, tập trung không chỉ trong đầu mà còn phân tán khắp các xúc tu. Mỗi xúc tu như một bộ não nhỏ, có thể tự đưa ra quyết định. Chúng quan sát, ghi nhớ, học hỏi, thậm chí biết giải đố trong phòng thí nghiệm. Có nghiên cứu chỉ ra rằng mức độ thông minh của bạch tuộc tương đương một đứa trẻ 3 tuổi. Nó có khả năng nhận diện vật thể, học qua quan sát và thậm chí có dấu hiệu của tư duy sáng tạo, một điều hiếm thấy ở loài không xương sống. Nếu như tuổi thọ của chúng không ngắn ngủi, chỉ khoảng 1 đến 2 năm, biết đâu ngày nay kẻ thống trị đại dương không phải cá mập mà là những bộ óc biết biến hình này. Một sinh vật vừa thông minh, vừa biến hóa và có lẽ cũng đủ tỉnh táo để giấu mình khỏi loài người. Và có thể nó cũng to lớn như quái vật Kraken trong truyền thuyết nhỉ? Nếu bạn thấy sinh vật này đáng kinh ngạc, hãy ấn like, đăng ký kênh và cùng tôi khám phá thêm những sinh vật bí ẩn khác nhé. Và cá rồng đen, nữ hoàng bóng tối, cũng là cá rồng
nhưng không phải loại cá rồng mà bạn thường thấy này đâu nhá. Xin giới thiệu nữ hoàng của vực sâu, cá rồng đen Black Dragonfish. Khác với mấy con phát sáng xanh xanh cute, nó dùng ánh sáng đỏ hồng ngoại, loại ánh sáng mà phần lớn sinh vật biển sâu không thể nhìn thấy. Điều này giúp nó vừa tàng hình vừa soi mồi mà không bị phát hiện. Con cái dài gấp 10 lần con đực, miệng đầy răng sắc đến mức xuyên qua cả đầu. Điều bí ẩn là loài này có thể sống trong áp suất cực khủng và bóng tối tuyệt đối, nhưng cơ chế chịu đựng của chúng vẫn chưa được giải mã hoàn toàn. 4. Cá trình điện, cục pin biết bơi. Hình ảnh cá trình điện phóng tia điện. Mở màn là một cục pin sinh học có khả năng hạ gục cả ngựa. Cá trình điện, đây chính là cá trình điện, kẻ vừa là cục pin sinh học, vừa là sát thủ lặng lẽ của vùng sông Amarin. Nghe tên thì tưởng sống ở biển, nhưng thật ra chúng chuộng đầm lầy Nam Mỹ hơn. Họ hàng của nó ở biển cũng không kém phần giật mình. Con này có thể phóng điện lên tới 860V, cao hơn cả ổ điện nhà bạn. Không phải robot, không phải công nghệ tương lai, mà là một con cá sống nhăn răng dưới nước. Một cú phóng điện của nó có thể làm tê liệt con mồi trong tích tắc. Cái kỳ bí ở đây là chúng tự sạc pin bằng cách hít oxy qua miệng và tái tạo điện nhờ các tế bào điện đặc biệt. Nếu bạn đang bơi mà gặp nó là chúc mừng, bạn vừa tham gia một phiên bản thủy chiến của Pikachu ngoài đời thực. Cá trình điện Electrophorus electricus không thực sự là cá trình, nó thuộc họ Kniphid, họ hàng xa với cá trình thật. Chiều dài có thể lên tới 2,5m, ngang với chiều cao một người đàn ông trưởng thành. Cân nặng khoảng 20kg và toàn bộ thân dài ngoằng như một cái dây điện sống biết bơi. Màu sắc của nó thì không màu mè như cá cảnh, chỉ là nâu đen hoặc xám để ẩn mình trong làn nước đục của lưu vực Amazon và Orinoco. Trong cơ thể nó có tới 3 cơ quan phát điện. Main organ tạo điện mạnh để tấn công hoặc tự vệ. Hunter egg organ dùng để săn mồi. Tech organ tạo dòng điện yếu để định vị và giao tiếp. Điện áp tối đa 860V, cường độ dòng điện khoảng 1A, đủ để làm gục một con cá lớn hoặc khiến người trưởng thành bị sốc điện và mất thăng bằng. Điều đáng nói là nó có thể bắn điện liên tục nhiều lần trong vài giây, khiến con mồi tê liệt hoàn toàn. Nó thường phát ra xung điện yếu trước để dò vị trí con mồi trong nước đục. Khi xác định được mục tiêu, nó gập cơ thể thành hình chữ U, kẹp con mồi ở giữa và phóng điện từ cả hai đầu cơ thể. Con mồi bị sốc sẽ co giật, đúng nghĩa là giật tung chảo và trở thành bữa tối gọn lẹ. Một số nghiên cứu cho thấy cá trình điện còn có thể nhảy khỏi mặt nước để phóng điện vào kẻ thù lớn hơn, ví dụ như cá sấu hoặc là con người nếu dám chọc giận nó. Năm 1800, nhà thám hiểm Alexander von Humboldt từng ghi lại cảnh tượng cá trình điện tấn công ngựa. Người dân Amazon khi ấy thả đàn ngựa xuống sông để dụ cá trình điện trồi lên. Chúng lao vào, bám vào cơ thể ngựa và phóng điện cho đến khi chính chúng kiệt sức và bị bắt. Đến ngày nay, vẫn có báo cáo về việc cá trình điện khiến người bơi thuyền bị sốc ngã xuống nước. Dù hiếm khi gây tử vong, cú điện mạnh của nó có thể làm nạn nhân mất ý thức và ở giữa sông, điều đó có thể cực kỳ nguy hiểm. Năm ốc ma Scalifoot gastropod, hay còn gọi là ốc sên chân vẩy, Iron Snail, ốc sắt, con vật đầu tiên được mặc áo giáp kim loại thật sự. Tại sao gọi là ốc ma? Vì nó sống ở nơi sâu thẳm, bí ẩn, không ánh sáng như linh hồn giữa đại dương đen. Cộng thêm vẻ ngoài kim loại đen bóng, lớp vảy sắt tua tủa như một sinh vật trong phim viễn tưởng. Ốc ma sống ở đáy biển sâu tới 2.900m, nơi nhiệt độ lên tới hơn 350 độ C từ các miệng phun thủy nhiệt. Môi trường này không ánh sáng, nồng độ độc tố cao và áp suất đủ để nghiền bẹp con người như miếng bánh tráng. Không đùa đâu, lớp vảy chân của nó chứa sulfide sắt, một trong những chất cứng nhất tự nhiên. Tức là ốc ma là sinh vật duy nhất trên trái đất được phát hiện có giáp kim loại sinh học. Các nhà khoa học NASA từng nghiên cứu cấu trúc giáp của nó để thiết kế tàu vũ trụ chống va đập. Các cộng sinh với vi khuẩn sống bằng chất độc. Trong cơ thể ốc ma chứa các vi khuẩn ăn sulfur hydro, một khí độc giúp nó sống sót nơi không thể tồn tại. Bây giờ thì cùng chơi một game cực căng não và thoát khỏi lưới của quái vật biển. Chỉ cần trả lời đúng càng nhiều câu hỏi thì càng có cơ hội sống sót khi bị kéo xuống biển sâu. Câu 1. Cá trình điện, bạn nghĩ nó phóng điện mạnh cỡ nào? E50V, sạc điện thoại còn không đủ. P600V, đủ để bạn sáng mắt như đèn pin. C1000V, đủ bật bếp điện nấu lẩu. Đáp án B600V, cá trình điện có thể phóng tới 600V, đủ làm tê liệt con mồi trong tích tắc. Không nên thử bắt tay đâu nhá, trừ khi muốn tóc dựng ngược lên. Câu 2. Ốc ma có áo giáp làm từ gì? A. Vỏ sò bình thường, B. Sắt và sulfur, thế là kim cương là bling bling luôn. Đáp án B. Sắt và sulfur. Đây là loài duy nhất trên trái đất có vỏ làm từ kim loại thật, kiểu như Iron Man phiên bản ốc sên chiêu chiêu vậy. Câu 3. Cá quỷ lồng đen rung đèn để làm gì? A. Tìm đường, B. Dụ con mồi, C. Selfie dưới biển sâu. Đáp án B. Dụ con mồi.
Ánh sáng từ đèn câu trên đầu cá quỷ lồng đèn là bẫy chết người. Mồi vừa tò mò lại gần là tạch, biến thành bữa ăn 5 sao dưới đáy biển. Câu 4. Bạch tuộc mimic có thể bắt chước được bao nhiêu loài sinh vật khác? E khoảng 5 loài, B trên 10 loài, C chỉ bắt chước cá Nemo. Đáp án B trên 10 loài, mimic có thể hóa thân thành rắn biển, sứa, cá bơn và nhiều cosplay khác để đánh lừa kẻ thù. Câu 5. Cá rồng đen có đặc điểm ngầu nào? E có răng trong suốt và thân phát sáng, B biết bắn laser, C ăn kẹo mút dưới nước. Đáp án A răng trong suốt và thân phát sáng, sống ở độ sâu 2000m, nó như ninja tàng hình, vừa không ai thấy răng, vừa phát sáng nhẹ để giao tiếp và dụ mồi. Câu 6. Ốc ma sống ở đâu? A trên bãi biển gần nhà bạn, B miệng núi lửa dưới biển sâu, C trong bồn tắm nếu bạn không rõ. Đáp án B miệng núi lửa dưới biển sâu. Ốc ma chịu được môi trường cực nóng, độc hại và áp suất khủng khiếp. Nó đúng kiểu chiến binh bất khuất của đại dương. Câu 8. Cá trình điện dùng điện để làm gì? A nướng mực, B định vị săn mồi và tự vệ, C chơi trò bật công tắc. Đáp án B định vị săn mồi và tự vệ. Ngoài giật điện mồi, nó còn dùng điện yếu để dò đường. Câu 9. Bạch tuộc mimic giả dạng nguy hiểm nhất khi nào? A khi hóa thành sứa, B khi hóa thành rắn biển, C khi hóa thành Nemo giả mạo. Đáp án B khi hóa thành rắn biển. Đây là hình dạng khiến nhiều kẻ săn mồi sợ chạy mất dép vì rắn biển là loài cực độc. Comment xuống bên dưới để chứng minh bạn là siêu trí tuệ, nhạy bén và ghi nhớ cực nhanh, hay thả não theo đại dương luôn rồi nha. Từ cục pin biết bơi, ốc bọc ráp kim loại, quái vật có đèn dụ mồi, cái điệp viên biến hình, cho tới nữ hoàng bóng tối, đại dương đúng là một thế giới khác, nơi mọi giới hạn của trí tưởng tượng đều bị phá vỡ. Và bạn biết đấy, chúng ta mới chỉ khám phá chưa tới 20% đáy biển. Ai mà biết được dưới đó còn bao nhiêu boss ẩn đang chờ xuất hiện. Nếu bạn tin rằng đại dương còn ẩn chứa những sinh vật mà khoa học chưa dám gọi tên, hãy like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo, bởi những tiếng vọng tiếp theo có thể sẽ còn kinh hoàng hơn cả Dump Loop.